Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Sakina như mọi khi. Nhưng căn nhà nhỏ ấy hôm nay có gì đó trống vắng hơn. Không còn bóng dáng Zoya chạy quanh sân. Không còn giọng nói trong veo của con bé gọi mẹ. Không còn hình ảnh Zoya ngồi bên cạnh, chờ mẹ làm bánh nướng hay phụ mẹ trông Hakan. Bởi hôm qua, Sakina đã để Zoya quay về lại nhà Karim. Dù lòng không hề yên, dù một người mẹ như cô làm sao có thể không nhớ con, nhưng Sakina vẫn phải tiếp tục những công việc thường ngày. Cuộc sống không cho cô quá nhiều thời gian để buồn. Hakan vẫn cần mẹ. Và bữa ăn trong nhà vẫn phải được chuẩn bị. Sakina bắt đầu làm bữa trưa cho gia đình. Cô lấy cà chua ra, chậm rãi cắt thành từng miếng nhỏ. Tiếng dao chạm xuống thớt vang lên đều đều trong căn bếp yên tĩnh. Nhìn Sakina lúc ấy, người ta thấy rõ sự mệt mỏi trong đôi mắt cô. Không phải chỉ là mệt vì công việc, mà là sự mệt mỏi của một người phụ nữ đã gồng mình quá lâu trước quá nhiều chuyện. Trong lúc cắt cà chua, Sakina nói với nhiếp ảnh gia rằng dạo này bệnh đau dạ dày của cô lại tái phát. Vì vậy, cô ăn rất ít. Có lẽ những áp lực liên tục từ Karim, rồi lại lo xây nhà mới, tất cả đã khiến cơ thể cô cũng không còn chịu đựng nổi. Nhưng Sakina vẫn không than vãn quá nhiều. Cô chỉ nói nhẹ như vậy, rồi lại tiếp tục công việc trong tay. Sau đó, Sakina gửi lời cảm ơn nhiếp ảnh gia vì đã mua cho cô vài con gà đông lạnh. Với Sakina, sự giúp đỡ ấy rất đáng quý. Bởi những ngày này, mỗi món thực phẩm, mỗi chút hỗ trợ đều giúp cô đỡ đi một phần gánh nặng. Cô còn phải lo cho Hakan và cho những ngày sắp tới khi cuộc sống có thể còn khó khăn hơn nữa. Nhiếp ảnh gia nói với Sakina rằng một lát nữa, người tài xế sẽ giao gạch đến. Nghe vậy, Sakina liền nói về ngôi nhà mới mà cô muốn xây. Căn nhà ấy không cần quá lớn, nhưng phải có một phòng tắm, một phòng ngủ và một căn bếp ở bên trong. Chỉ 3 điều đơn giản thôi, nhưng đó lại là mơ ước rất thực tế của Sakina lúc này. Đối với nhiều người, đó chỉ là những phần cơ bản của một căn nhà. Nhưng với Sakina, nó là nền móng của sự bình yên. Là nơi cô muốn bắt đầu lại, sau tất cả những tổn thương mà Karim đã để lại trong cuộc đời cô. Một lúc sau, chiếc xe chở gạch cũng đến. Âm thanh xe dừng ngoài sân khiến Sakina lập tức bước ra. Cô hướng dẫn tài xế để gạch ở đúng nơi mình mong muốn. Từng viên gạch được chuyển xuống khoảng sân trống bên ngoài. Nhìn những viên gạch ấy, người ta có thể thấy một tương lai còn rất thô sơ đang bắt đầu hình thành. Đó là bước đầu tiên, là thứ Sakina cần để xây nên một mái ấm của riêng mình. Sakina không đứng nhìn. Cô cũng phụ người tài xế mang gạch xuống. Từng viên gạch nặng được đặt xuống đất. Sakina cố gắng làm. Bởi cô hiểu rất rõ, nếu mình không tự bắt tay vào, sẽ chẳng có điều gì thay đổi. Không ai có thể xây thay cô toàn bộ cuộc đời này. Một lúc sau, Sakina và người tài xế cũng đã mang hết số gạch xuống nền sân. Nhìn đống gạch nằm đó, Sakina có lẽ thấy vừa nhẹ lòng, vừa nặng lòng. Sau đó, Sakina nói với người tài xế rằng cô muốn chuyển một số đồ đạc trong nhà đi. Cô nhờ anh lái xe vào trong nhà mình. Đây không chỉ là chuyện chuyển vài món đồ. Đó là dấu hiệu rõ ràng rằng Sakina đã thật sự bắt đầu cuộc dọn đi. Từng món đồ được đưa ra khỏi căn nhà này cũng giống như từng phần ký ức đang được gỡ xuống. Khi vào nhà, Sakina đặt Hakan vào xe tập đi. Cậu bé còn nhỏ, chưa hiểu mẹ đang phải xoay sở bao nhiêu chuyện. Hakan chỉ ngồi đó, trong chiếc xe tập đi, nhìn mẹ tất bật qua lại. Còn Sakina thì quay sang nói với nhiếp ảnh gia rằng trước tiên, cô muốn mang tủ quần áo và máy sưởi rời khỏi đây. Khi dọn dẹp nhà cửa xong, cô sẽ đặt mọi thứ vào lại đúng vị trí cần thiết. Sakina đang cố tính toán thật kỹ. Một mình cô phải nghĩ hết, phải lo hết, phải vừa chăm con, vừa bảo vệ những gì còn lại của gia đình. Rồi Sakina bước lên xe tải. Vì chiếc xe vừa chở gạch, bên trong còn bụi bẩn, nên cô cẩn thận lau dọn lại. Cô sợ đồ dùng của mình bị bẩn. Những món đồ ấy không nhiều, nhưng với Sakina, món nào cũng quan trọng. Một chiếc máy sưởi có thể giúp các con ấm hơn vào mùa lạnh.
một chiếc tủ quần áo chứa những bộ đồ nhỏ của trẻ con. Tất cả đều là một phần của cuộc sống mà cô đang cố giữ lại. Sau khi lau sạch xe, Sakina cùng người tài xế bắt đầu mang máy sưởi và tủ quần áo lên xe. Cả hai cùng vác lên. Chiếc tủ khá nặng bởi bên trong vẫn còn một số quần áo của trẻ em. Sakina nói điều đó với người tài xế. Nghe rất bình thường nhưng lại khiến người ta chạnh lòng. Những bộ quần áo ấy là của các con cô. Có thể là của Zoya, của Rachel, của Asam, của Hakan. Những đứa trẻ mà Sakina luôn muốn giữ bên mình, nhưng cuộc đời lại nhiều lần khiến mẹ con cô phải xa cách. Sau đó, Sakina nhờ người tài xế gửi những món đồ này sang nhà hàng xóm giúp mình. Cô đã nhờ người hàng xóm từ trước. Có lẽ trong lúc nhà mới chưa hoàn thiện, cô cần một nơi tạm thời để gửi đồ. Một nơi an toàn hơn, để những vật dụng quan trọng không bị hư hỏng, không bị bỏ lại trong lúc mọi thứ đang thay đổi quá nhanh. Ngày hôm nay của Sakina trôi qua như thế. Nhưng trong từng việc nhỏ ấy, người ta vẫn thấy rõ một điều. Sakina đang chuẩn bị rời khỏi quá khứ. Từng viên gạch được đặt xuống là một hy vọng mới. Đều là cách một người mẹ âm thầm tự cứu lấy cuộc sống của mình. Nhưng Sakina không đứng yên. Bởi với Sakina, chỉ cần còn có thể bắt đầu lại, cô sẽ không buông tay. Vì các con, vì một mái nhà mới, và vì sự bình yên mà cô đã phải chờ đợi quá lâu. Sau đó, Sakina quay trở vào nhà để chuẩn bị bữa trưa. Dù trong lòng còn bao nhiêu bộn bề, Sakina vẫn luôn như vậy. Đến giờ ăn, cô lại đứng lên nấu nướng. Bởi với một người mẹ, dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, bữa cơm của gia đình vẫn không thể bị bỏ quên. Hôm nay, Sakina làm món cơm xào cà chua. Một món ăn đơn giản, quen thuộc, không cần quá nhiều nguyên liệu. Nhưng trong căn nhà nhỏ này, chỉ cần có cơm nóng, có chút vị chua ngọt của cà chua, có bữa trưa cũng đã đủ ấm lòng. Ngoài món cơm xào, Sakina còn làm thêm món gà nướng quen thuộc. Thịt gà hôm nay là do nhiếp ảnh gia mang đến. Với Sakina, sự giúp đỡ ấy rất đáng quý, bởi mỗi phần thực phẩm trong nhà lúc này đều giúp cô bớt đi một nỗi lo. Cô cẩn thận lấy thịt gà ra, chặt thành từng khúc vừa ăn. Không vội vàng, không cầu kỳ. Chỉ là sự chăm chút quen thuộc của một người phụ nữ đã quen tự tay lo mọi việc trong nhà. Sau khi chặt xong, Sakina mang thịt gà ra sân. Cô đặt từng miếng lên bếp than để nướng. Lửa đỏ dần lên. Khói nhẹ bay trong khoảng sân nhỏ. Mùi thịt gà bắt đầu lan ra, hòa cùng cái nắng, cái gió và mùi đất quen thuộc của căn nhà. Trong lúc chờ gà chín, Sakina lại tranh thủ bước vào khu vườn của mình. Khu vườn ấy không rộng, cũng không phải lúc nào cũng xanh tốt như cô mong muốn. Nhưng từng gốc cây ở đó đều là công sức của Sakina. Cô cúi xuống hái những quả ớt chuông, không nhiều, quả cũng tương đối nhỏ. Nhưng với Sakina, chúng vẫn rất đáng quý. Bởi đó là thành quả của những ngày cô tưới nước, phun thuốc, chăm từng chiếc lá, từng nhánh cây. Có những người nhìn vào chỉ thấy vài quả ớt nhỏ. Nhưng với Sakina, đó là mồ hôi, là sự kiên nhẫn, là niềm vui nhỏ bé mà cô tự tay vun vén giữa bao nhiêu sóng gió. Sau đó, thấy vẫn còn một ít phần thịt gà sống còn dư. Sakina đem ra bên ngoài cho chú chó quen thuộc của nhà hàng xóm ăn. Một hành động rất nhỏ thôi, nhưng lại cho thấy tính cách của Sakina. Cô xem chú chó nhà hàng xóm như chú chó mà mình đang nuôi vậy. Được Sakina chăm sóc bằng sự dịu dàng. Một lúc sau, món cơm xào sốt cà chua đã hoàn thành. Gà nướng cũng đã chín vàng trên bếp than. Sakina bày bữa trưa ra. Có cơm nóng, có gà nướng thơm, có chút rau quả từ vườn, và có hơi ấm của một người mẹ vẫn đang cố giữ cho căn nhà này có mùi sự sống. Sakina cùng Hakan và nhiếp ảnh gia ăn trưa. Bé Hakan thì vô tư nằm kế bên. Con còn quá nhỏ để hiểu hết những nỗi lo của mẹ. Hakan không biết rằng ngoài kia mẹ đang phải chuẩn bị xây nhà. Với Hakan, thế giới lúc này chỉ là mẹ, là căn nhà quen thuộc, là những âm thanh gần gũi xung quanh. Nhìn con nằm vô tư, Sakina có lẽ càng thấy mình phải mạnh mẽ hơn. Bởi trẻ con cần một mái nhà bình yên, cần vòng tay mẹ, cần những ngày tháng được lớn lên mà không phải chứng kiến quá nhiều bất an của người lớn. Ăn trưa xong, Sakina không nghỉ ngay.
Cô tranh thủ rửa chén. Từng chiếc bát, chiếc đĩa được cô rửa sạch rồi đặt lại gọn gàng. Sau đó, cô lau dọn khu vực bếp. Với Sakina, căn bếp không chỉ là nơi nấu ăn. Nó là trái tim nhỏ của căn nhà. Dọn xong bếp, Sakina lại lấy máy hút bụi ra để lau dọn căn phòng của mình. Đó gần như là thói quen mỗi ngày của cô. Dù trong lòng có chuyện gì, cô vẫn cố giữ căn phòng sạch sẽ. Bởi Hakan còn nhỏ. Trẻ con cần một nơi sạch để nằm, để chơi, để lớn lên. Và Sakina, bằng những công việc lặp đi lặp lại ấy, đang âm thầm bảo vệ con mình theo cách rất giản dị. Xong việc trong nhà, Sakina lại bước ra khu vườn. Cô cầm vòi nước, chậm rãi tưới từng luống cây. Nước rơi xuống mặt đất khô, thấm dần vào từng gốc. Những chiếc lá rung nhẹ trong nắng. Nhờ có kinh nghiệm chăm sóc và việc phun thuốc thường xuyên, những cây trong vườn đã hạn chế sâu bệnh rất nhiều. Điều đó khiến Sakina phần nào yên tâm hơn. Bởi khu vườn này là công sức của cô. Là nơi cô gửi vào đó hy vọng, sự kiên trì và cả những ngày tháng một mình chống chọi với khó khăn. Có lúc cô từng muốn buông xuôi vì những lời đe dọa của Karim. Nhưng cuối cùng, Sakina vẫn quay lại tưới nước. Vẫn không nỡ để những cây mình trồng phải héo đi. Bởi có lẽ, khu vườn cũng giống như chính cuộc đời Sakina. Dù bị tổn thương, dù từng có lúc khô cằn vì nắng gió, chỉ cần còn được chăm sóc, vẫn có thể tiếp tục xanh lên. Một lúc sau, Sakina bế Hakan ra chỗ đàn gà. Đàn gà đi qua đi lại ngoài sân, mổ từng hạt nhỏ dưới đất. Hakan nhìn thấy thì vô cùng thích thú. Đôi mắt con mở to, dõi theo từng chuyển động của đàn gà. Với người lớn, đó chỉ là khung cảnh bình thường. Nhưng với Hakan, đó là một thế giới đầy mới lạ. Những con gà đi qua đi lại, tiếng cánh vỗ nhẹ, tiếng mổ thức ăn. Tất cả đều khiến cậu bé tò mò và vui vẻ. Sakina bế con, nhìn con ngắm đàn gà mà lòng có lẽ cũng dịu xuống. Giữa bao nhiêu khó khăn, chỉ cần một khoảnh khắc như thế cũng đủ khiến người mẹ thấy ấm lòng. Cuộc sống đôi khi thật ra chỉ cần vậy. Chỉ cần mỗi ngày trôi qua bình yên. Với Sakina, đó chính là hạnh phúc mà cô luôn hướng đến. Đó cũng là mong ước của rất nhiều người trong cuộc đời đầy khó khăn này. Bởi có những người đi qua rất nhiều mất mát rồi mới hiểu rằng bình yên là điều quý giá nhất. Sakina cũng vậy. Cô đã trải qua những cuộc cãi vã, những lần bị đe dọa, những ngày phải xa con, những lo lắng về đất đai và nhà cửa. Nhưng sau tất cả, điều cô mong vẫn chỉ là được sống một ngày bình thường. Được nhìn con vui vì những điều nhỏ bé. Và được tin rằng, dù ngày mai còn nhiều khó khăn, hôm nay mẹ con cô vẫn có một khoảnh khắc bình yên để giữ lấy. Giữa căn nhà nhỏ ấy, Sakina vẫn tiếp tục sống theo cách của mình, lặng lẽ, chịu thương chịu khó. Vừa mạnh mẽ, vừa dịu dàng. Và chính từ những công việc rất bình thường ấy, người ta lại thấy rõ nhất trái tim của một người mẹ. Một người mẹ không ngừng vun vén, không ngừng bảo vệ và không ngừng hy vọng cho một tương lai yên lành hơn dành cho các con.